Vâng, xin thưa các bạn, đền của Ngọc Lâm Linh Từ nằm tại Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Bên cộng đồng tứ phủ của Ngọc Lâm Linh Từ, mình có xin mời thầy Thịnh, mình xin dạ thưa thầy, xin thầy hãy giới thiệu sơ một cái con đường này luôn thầy, con đường và cái cánh chùa, cánh đền này để cho tất cả biết được cái đền mình. Vâng. Đền này được tọa lạc tại số 1/3 Đặng Thái Thân, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Vâng, hiệu đền Ngọc Lâm Linh Từ. Dạ, Ngọc Lâm Linh Từ. Vâng, xin thưa các bạn, đây là đền Ngọc Lâm Linh Từ đấy các bạn. Đó, đền Ngọc Lâm Linh Từ. Vâng, xin mời thầy cho con vô để con quay lại Cung điện. Vâng, đây là cái cung điện của Ngọc Lâm Linh Từ các bạn. Thôi bây giờ mình xin quay cái tượng cao nhất là tượng của Bồ, của Phật Quan Âm ra trước các bạn. Vâng, cho con xin lạy Tam Tòa Thánh Mẫu để cho con quay Bồ Tát Quán Thế Âm trong tháng 7. Tầm thân cứu khổ cứu nạn, linh cảm ứng Quan Thế Âm Bồ Tát. Ngự ở non thiên thấy cảnh trần, tranh giành cánh xé cõi hồng ân. Thế nhân mảnh lại nhìn nhân quả, bánh xe sinh tử mãi xoay vần. Ngự ở non thiên kính Phật bà, ngài nhìn trần tục cảnh xót xa. Bánh xe sinh tử luôn xoay chuyển, ánh lửa lòng từ thắp trong ta. Vâng, xin tầm thân cứu khổ cứu nạn, linh cảm ứng Bồ Tát. Vâng, xin dưới này là Tam Tòa Quốc Mẫu. Mẫu trước đó. Mẫu trước. Quay cái chính diện cùng quay mẫu, Phật xuống mẫu, là mẹ của muôn dân, là tiên, là thánh, giáng trần. Xin Nam Mô Tam Tòa Thánh. Mẹ là người đã sinh tôi, mẹ cho xương thịt đôi môi khóc cười. Mẹ cười con lớn xinh tươi, mẹ mong mai sẽ là người nghĩa nhân. Mẹ khuyên đời lắm phong vân, mẹ dạy trí tín đức cần gắng tu. Mẹ hiền nay vắng lời ru, mẹ đi con ở ngàn thu chưa về. Mẹ tôi giờ ở giấc mơ, mẹ còn di ảnh bàn thờ nén nhang. Nam Mô Tam Tòa Thánh Mẫu. Thanh Long Vlog xin mẹ cho con review tất cả những quan cảnh của mẹ. Vâng, xin Tam Tòa Thánh Mẫu cho con. Xong đến cô đôi thủ đền Thượng Ngàn. Vâng, xin cô đôi Thượng Ngàn thủ đền Ngọc Lâm. Xin cô đôi Thượng Ngàn thủ đền Ngọc Lâm cho con xin review và quay cái hình tượng của bà. Làm xanh ngang ngát, thấy cô đôi về gỡ Phật Quan Âm. Tay đàn miệng hát ca ngâm, điểm ra điểm đót, tiếng cầm nhạc khoan. Tiếng cầm là tiếng đàn của tiếng đàn cầm đàn cầm đấy, tiếng đàn khôn lúc nhạc. Đúng rồi. Cầm đàn ha. Vâng, xin thưa các bạn, đây là chủ đền Mai Công Thịnh. Vâng, xin chào thầy. Vâng, xin thầy cho biết là thờ công đồng tứ phủ và thầy giới thiệu một chút về cái công đồng tứ phủ. Vâng, xin mời thầy. Trong công đồng bốn phủ, đây là thờ về đạo tứ phủ của người Việt Nam. Thờ trên cung điện là thờ vua cha Ngọc Hoàng Thượng Đế và quan Năm Tào, quan Bắc Đầu. Dưới vua cha Ngọc Hoàng Thượng Đế
là hội đồng ngũ vị tôn quan, gồm quan đệ nhất về thượng thiên, quan đệ nhị cai về thượng ngàn, quan đệ tam cai về thoại phủ, quan đệ tứ là quan khâm sai quyền cai 4 phủ, quan đệ ngũ tuần tranh tức là quan lớn tuần tranh. Dưới hội đồng quan lớn là hội đồng tứ phủ quan hoàng thì thờ đại diện ông Bảy về Sơn Trang và ông Mười về bên Nhạc Phủ, tức là quan Hoàng Mười. Ngài trấn thủ tại đất Nghệ An. Trong hội đồng tứ phủ ở đây là thờ theo cổ truyền của dân tộc Việt Nam là có hầu đồng. Hàng năm hàng tiết vào những tháng tiện, tháng 3, tháng 8, bản đền tổ chức cho các thanh đồng, đạo quan, quan nhang đệ tử có căn đồng số lính được ra hầu hạ các ngài để cầu xin Phật Thánh gia hộ độ trì cho gia đạo được bình an, gia đình hạnh phúc, con cái thành đạt, làm ăn tài lộc vượng tiến, và nhờ của đền thần 4 phủ. Dưới hạ ban là thờ 5 quan ngũ dinh. Đây là bản hầu chuông. Vọng tiếng chuông ngân thuở vàng son, A Di Đà Phật mãi mãi còn. Ngọc Lâm linh từ tâm niệm lạy, Đắk Lắk Lâm Sơn gối tựa non. Ai đến vào ra đi vẫn nhớ, khởi nghiệp tâm từ thấy Phụng Loan. Ba lạy gửi về nơi đất thánh, lối nhỏ đền xưa mãi tâm con. Nam mô tứ phụ cho Thanh Long. Vlog xin review tất cả cái Ngọc Lâm linh từ. Vâng, xin thưa các bạn, đây là chú đền của Ngọc Lâm linh từ Mai Công Thịnh, và chú đền của chú đền là Mai Công Thịnh. Vâng, xin mời thầy qua cái bên đây phải không? Bên đây đây. Đây là ông và tả em hiểu. Trần Triều Hiển Thánh. Vâng, xin thưa các bạn, đây là cái gian thờ của Trần Triều Hiển Thánh, và đây là những cây bát biểu của Trần Triều Hiển Thánh. Vâng, xin mời tất cả các bạn hãy vô cái cung thần của. Vâng, xin Đức Thánh Trần cho con quay lại cái gian thờ của ngài, và xin quay lại cái lưỡi kiếm mà ngài đã đánh trận dẹp giặc của. Đây các bạn, đây là cái lưỡi kiếm của Đức Trần Hưng Đạo. Vâng, xin thầy hãy nói về khái quát cái tiểu sử của. Bên tả của bản đền cung điện là thờ Đức Đại Vương Trần Triều Hiển Thánh, Hưng Đạo Đại Vương, thượng đẳng tối ninh thần. Dưới là thờ nhị vị vương cô, là 2 con gái của nhà Trần. Bên tả là đệ nhất vương cô Huyền Thanh công chúa. Bên hữu là thờ đệ nhị vương cô là Thiên Thanh công chúa. Vâng, và đó là cái bàn thờ của Đức Thánh Trần. Nghĩa là thờ về những vị này là tả hữu, là cũng như là thờ các cái cơ quan pháp luật bảo vệ cung đình, bảo vệ cửa đền thần 4 phủ, là ngài bên tả là ngài Đức Thánh Trần Hưng Đạo.
Vâng, rất cảm ơn thầy. Bây giờ mời ông sang bên hữu, ở bên Chúa Thượng Ngàn. Xin mời các bạn qua bên phía hữu của bản đền là thờ Chúa Thượng Ngàn. Vâng, xin mời tất cả các bạn. Đền thờ về bà Chúa Thượng Ngàn, hay còn nói cách khác là gọi là Chúa Đệ Nhị Thượng Ngàn, là ngài giáng ở tại Đông Cuông Tuần Quán, là hiệu của ngài là Lê Mại Đại Vương, Diệu Tín, Diệu Nghĩa Thuyền Sư. Bên cạnh của hai vị là hầu cận của Chúa Thượng Ngàn là Làng Ân, Làng Ái, là hầu cận ngài. Về Sơn Nhâm Sơn Trang là về gọi là ba quyền cai 36 cửa rừng, tam thập lục điện tung hành càn khôn, tức là Chúa Anh Ninh. Thời nhà Lê là Chúa là một nữ tướng bảo vệ Giang Sơn xã Tắc ở phía Sơn Trang, Sơn Lâm. Vâng, rất cảm ơn thầy Thịnh đã nói chi tiết của cái lịch sử Chúa Thượng Ngàn. Vâng, xin thưa các bạn, đây là vâng, mời các vị đến cửa hội đồng tứ phủ Thánh Cô. Vâng, đây là cung thờ gọi là Đầu Cô, thì thờ về tứ phủ Thánh Cô. Trên cao nhất là cô đệ nhất Thượng Thiên, đằng trước mặt là cô đệ nhất là cô Bơ Thải Cung. Cô Bơ là ngài, là cô là người hiển thánh mà được sắc phong của triều đình là công chúa Thủy Cung. Là đền gốc của cô là ở tại ngã Ba Bông ở Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, là đền Ba Bông. Cô Sáu này là thuộc là cô về Sơn Trang. Cô về Sơn Trang, cô hầu cận Chúa Lục cung công chúa, tức là cô Sáu. Bên cạnh nữa là cô Chín. Đây là bên cạnh là cô Chín. Cô Chín là Sòng Sơn hiển thánh tiên bản giáng trần. Đền Sòng là cô Chín là hầu cận mẫu Sòng, cũng được sắc phong triều đình. Xong là cô Chín về tứ phủ là cô được sắc phong một công chúa của triều đình thời nhà Lê. Đấy là tứ phủ Thánh Cô. Và cũng là hết về phần tứ phủ Thánh Cô. Vâng, xin cảm ơn thầy. Giờ mời các quý vị đến vâng, tứ phủ Thánh Cọ. Vâng, giờ mình xin đọc cái bài thơ của tứ phủ Thánh Cô nha các bạn. Nhẹ gánh trần gian triểu nặng vai, chuông ngân vọng nguyệt thức đêm dài. Ai đến tìm tôi nơi trần tục, điểm báo tâm từ chốn liêu trai. Đời nay cõi mộng nhiều tham vọng, hư thực về chiều ngẫm đúng sai. Ảo mộng mãi tham si sân hận, đánh đổi hồn ta cửa Phật đài. Thức tỉnh bế ai đó, vầng trăng đêm khuyết ánh trăm cài. Tránh hỡi tìm ai trong sương lạnh, sáng ngọc còn đâu gót chân hài. Tự gối lưng còng A Di Phật, tâm hỡi ta về chốn bồng lai. Vâng, xin lạy Chúa Thượng Ngàn. Bây giờ mời tất cả các bạn qua bên tứ phủ Thánh Cậu. Bên tả chúng tôi thờ về hội đồng tứ phủ Thánh Cậu, gọi là đại diện về bốn phủ. Phủ về thiên là thờ cậu đệ nhất, phủ về địa là thờ cậu đệ nhị, phủ về thủy tức là thờ về cậu đệ tam, về Sơn Trang thờ cậu bé, tức là gồm bốn cậu, là coi về bốn cõi thiên địa hỏa nhạc. Tức là nhạc là về Sơn Trang, thiên là trời đất, mà địa là đất đai ở dưới hải giới, thủy tức là nước, là thờ về bốn cậu.
Vì trong hội đồng Minh Cộng miêu tả của bản đền là tả hữu là có nầu cô, nầu cộng với lịch sử thờ phụng của đạo mẫu Việt Nam. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn thầy. Vâng. Dạ, thầy Trịnh, đây là tất cả. Xin giới các quan âm linh mời về dưới hạ ban. Vâng, xin các bạn hãy xuống dưới hạ ban để cái tập tục văn hóa của người Việt Nam của chúng ta. Đây là hạ ban thờ năm quan ngũ dinh, là ông Hoàng Hổ là màu vàng, là đại diện là Trung ương Hoàng Hổ. Về hổ màu đỏ tức là về hắc hổ, hắc là màu đen, đỏ là màu về cõi thiên, mà đen là coi về cõi địa, trắng thì coi về cõi thủy, xanh thì coi về nhạc phủ, tức là năm cõi, là đông tây nam bắc, tức là về bốn phương. Mà ông màu vàng tức là đại diện là Trung ương Hoàng Hổ. Vâng, xin thưa các bạn, đây là của cái đền Ngọc Lâm Linh Từ đã thờ rất trang nghiêm và rất tôn kính của đạo mẫu Việt Nam của chúng ta. Sau thờ năm quan ngũ dinh thì đến ông Thanh Xà Bạch Xà, tức là thanh là màu xanh, về sơn trang. Ông ra quay đến cái đầu của ngài, cái đầu Thanh Xà. Xin thưa các bạn, đây là ông Thanh Xà. Và bên tả là thờ quan Bạch Xà về thủy. Vâng, thưa các bạn, rất tôn kính, rất trang nghiêm một cái đạo. Trên hai bên là hai cậu tài và cổ quý. Cậu tài và cổ quý tức là có bổn phận là giữ lộc, xin lộc của thập phương, đến xin lộc cậu tài cổ quý. Phần trình bày của chủ đền chúng tôi đã trình bày đến đây là hết. Xin trân trọng cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn thầy bản đền Ngọc Lâm. Vâng, xin cảm ơn thầy và chúc thầy sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều. Vâng, xin rất cảm ơn thầy. Giờ vâng, xin thưa các bạn, mình xin review lại cái bản đền Ngọc Lâm Linh Từ nha các bạn. Mình xin review hết lại cái bản đền Ngọc Lâm Linh Từ là nơi thờ phượng của đền Thánh Mẫu, cái tập tục văn hóa người Việt Nam của chúng ta. Thì vâng, xin thưa các cái nơi thờ tứ phủ, và sau kia là mẹ Tam Tòa Thánh Mẫu. Vâng, xin đằng sau là Tam Tòa Thánh Mẫu. Còn dạ. Quay về cái hàng y phục này. Rồi. Y phục để phục vụ cho hầu đồng, hầu bóng Việt Nam, hầu bóng Việt Nam. Vâng, xin thưa các bạn, mình xin quay lại cái đền Ngọc Lâm Linh Từ, và tất cả cái quang cảnh của Ngọc Lâm Linh Từ rất trang nghiêm, rất tôn kính và rất ấm cúng cho tất cả những cái bản đền. Thì mình xin review lại là tất cả những cái quang cảnh của Ngọc Lâm Linh Từ các bạn. Đây là cái Đại Hồng Chung nha các bạn, mình Tiếu Hồng Chung, gọi là Tiếu Hồng Chung. Vâng,
để hầu đồng đó các bạn, để hầu đồng. Vâng, để hầu đồng tất cả những gươm giáo, những binh khí để hầu đồng nha các bạn. Đây là một cái ghế cho ngài cho các ngài ngự, cái ghế cô các giá về ngự đồng và các cái giá về ngự đồng. Đây là tất cả binh khí mà của một chẳng hạn như cô bé là cầm một cái binh khí khác, mà cô đôi là cầm một binh khí khác, thì đây là tất cả những cái binh khí của cái hầu đồng đó các bạn. Đó là tiếng nhạc hầu đồng réo rắt của đền Ngọc Lâm Linh Từ. Và đây là những cái bộ trang phục mà để mặc cho những cái giá đồng, giá đồng hầu bóng Việt Nam, một tập tục văn hóa mà đã UNESCO công nhận là phi vật thể nhân loại. Vâng, xin thưa các bạn, quá tuyệt vời một cái tập tục văn hóa của người Việt của chúng ta. Xin quay ra hai bên cái trụ cổng là hai lưỡng long tranh châu các bạn, lưỡng long tranh châu, lưỡng long tranh châu. Vâng, đây là cái khung cảnh trước cái bản đền Ngọc Lâm Linh Từ, và hai bên là lưỡng long tranh châu nha các bạn, lưỡng long tranh châu. Cảm ơn chủ đền của Ngọc Lâm Linh Từ, Ngọc Lâm Linh Từ là Mai Công Thịnh, thầy Mai Công Thịnh đã cho mình review tất cả hết cái bản đền của Ngọc Lâm Linh Từ này. Cuối cùng mình xin chúc tất cả các bạn sức khỏe hạnh phúc, và để ta điều kiện hãy đến với Ngọc Lâm Linh Từ, đường Vâng, xin các bạn hãy tới với bản đền thầy Mai Công Thịnh có 1/3 đường Đặng Thái Long, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Vâng, xin chào chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc tất cả. Hả? 038 44 44 nữa 119. Vâng, tên Long. Là Thanh Long Vlog, là Long là